cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma cưới vợ cho người chết. Ở một làng quê hẻo lánh, nhà ông Phát có 2 người con trai, Hoàng và Tùng. Hoàng, con trai cả, mất cách đây 10 năm do tai nạn nhưng chưa kịp lấy vợ. Từ đó, gia đình liên tục gặp vận xui, mùa màng thất bát, bệnh tật triền miên. Một ngày, bà Lành, vợ ông Phát, mơ thấy Hoàng về khóc lóc, than rằng mình cô đơn dưới âm phủ, không thể đầu thai vì chưa có vợ. Bà hoảng sợ kể lại cho chồng. Lo lắng, ông Phát tìm đến thầy bói trong vùng. Thầy nhìn chằm chằm vào bài quẻ, giọng trầm xuống. Hồn cậu Hoàng còn vấn vương dương thế, không siêu thoát được. Chỉ có một cách giải, phải cưới vợ cho cậu ấy. Gia đình vội vã tìm một cô gái hạp tuổi để làm đám cưới âm. Sau nhiều ngày tìm kiếm, họ chọn Lan, một cô gái nghèo trong làng. Vì gia cảnh túng thiếu, cha mẹ cô đành chấp nhận gả con để lấy chút lễ vật. Lễ cưới được tổ chức âm thầm trong một đêm không trăng, mâm cỗ cúng thịnh soạn, bên cạnh là bài vị và ảnh thờ của Hoàng. Lan khoác áo cưới đỏ, ngồi trước bàn thờ, mặt tái nhợt. Khi thầy cúng bắt đầu đọc chú, bỗng một cơn gió lạnh buốt lùa vào, khiến nến trong nhà phụt tắt. Không ai để ý, trong bức ảnh thờ, khóe môi Hoàng khẽ nhếch lên một nụ cười. Sau lễ cưới âm, Lan chuyển đến sống trong nhà ông Phát như một nàng dâu thực thụ. Tuy nhiên, từ đêm đầu tiên, cô đã cảm thấy có gì đó không ổn. Nửa đêm, Lan giật mình tỉnh giấc khi cảm nhận có ai đó đang vuốt ve tóc mình. Cô mở mắt, căn phòng tối om. Trong gió thoảng qua, cô nghe thấy một giọng nói trầm khàn lạnh lẽo. Vợ của anh, đừng sợ. Lan rùng mình cố trấn tĩnh, nghĩ rằng mình đang tưởng tượng. Nhưng khi quay mặt vào góc giường, cô thấy một bóng người mờ mờ phản chiếu trong chiếc gương đối diện. Đó là một người đàn ông mặc áo cưới đỏ, đứng ngay sau lưng cô. Cô hét lên, vùng chạy ra khỏi phòng. Ông Phát và Tùng vội chạy đến. Cô run rẩy kể lại mọi chuyện, nhưng ông Phát chỉ thở dài. Con đừng sợ, là Hoàng thôi. Nó đã có vợ, sẽ không làm hại con đâu. Nhưng mọi chuyện không dừng lại ở đó. Kể từ hôm sau, trong nhà liên tục xảy ra những chuyện kỳ lạ. Đồ đạc tự nhiên xê dịch dù không ai chạm vào. Ban đêm, cả nhà nghe thấy tiếng gõ cửa phòng Lan, nhưng khi mở ra, không có ai. Tùng, em trai Hoàng, nhìn vào bức ảnh thờ và sững sờ khi thấy ánh mắt Hoàng như đang dõi theo mình. Một đêm nọ, Lan mơ thấy mình đang mặc chiếc áo cưới đỏ, đứng trước một bàn thờ lớn. Trước mặt cô, Hoàng mỉm cười, đưa tay về phía cô. Em là của anh, xuống đây với anh đi. Cô hoảng sợ vùng chạy, nhưng hai chân như bị một lực vô hình giữ chặt. Cô hét lên, giật mình tỉnh dậy, mồ hôi lạnh túa ra. Nhưng khi nhìn xuống chân, cô sững sờ, là dấu tay bùn đất hằn rõ trên cổ chân mình. Lan quyết định kể tất cả cho Tùng. Anh tái mặt, lập tức đến tìm thầy bói. Sau một hồi bấm quẻ, thầy rít lên. Hỏng rồi, hồn Hoàng không chấp nhận cuộc hôn nhân này. Nó muốn mang cô gái theo để thành vợ thật sự dưới âm phủ. Tùng vội vã chạy về nhà, nhưng cửa phòng Lan đã mở toang. Trong bóng tối, chỉ còn lại chiếc áo cưới đỏ treo lơ lửng trên xà nhà, đung đưa nhẹ nhàng như có ai vừa mặc. Tùng sững người trước cảnh tượng rợn người. Chiếc áo cưới đỏ treo lơ lửng trên xà nhà, đung đưa trong gió. Lan đã biến mất. Anh lao vào phòng, nhìn quanh nhưng không thấy dấu vết nào của cô. Chỉ có một làn khói nhang bảng lảng trên bàn thờ Hoàng, tỏa ra mùi hương nồng nặc. Đột nhiên, cánh cửa sổ bật tung, một luồng gió lạnh buốt quét qua, khiến bức ảnh thờ Hoàng rơi xuống đất, nứt một đường ngay giữa mặt. Lan, em đang ở đâu? Tùng hét lên, chạy ra sân. Bên ngoài, trời tối đen như mực. Trong ánh sáng yếu ớt của ngọn đèn dầu, Tùng thấy dấu chân lấm lem bùn đất, kéo dài từ cửa phòng Lan ra phía sau vườn. Anh lập tức chạy theo, lối đi dẫn thẳng ra nghĩa địa phía sau nhà. Càng đến gần, không khí càng lạnh lẽo, gió rít qua những ngôi mộ cũ, mang theo tiếng thì thầm quỷ dị. Tới rồi. Giọng nói trầm khàn vang lên, nhưng không phải từ ai cả. Tùng nuốt khan, tim đập mạnh. Phía trước anh, một cái bóng trắng đang quỳ trước mộ Hoàng, chính là Lan. Nhưng có gì đó không ổn. Cô cứng đờ, mắt mở trừng trừng như bị thôi miên. Tay cô chậm chậm chạm vào tấm bia mộ, môi mấp máy những từ ngữ vô nghĩa. Bỗng nhiên, đất dưới chân cô bắt đầu rung lên. Những kẽ nứt nhỏ xuất hiện trên nền đất trước mộ Hoàng. Rồi một bàn tay đen sạm, gầy guộc bất ngờ thò lên, bấu chặt lấy cổ chân Lan. Lan hét lên, nhưng dường như cô không thể tự điều khiển cơ thể mình. Tùng lao đến, túm lấy tay cô, kéo mạnh, nhưng một sức mạnh vô hình ghì cô xuống. Từ lòng đất, một bóng người dần hiện lên. Hoàng, trong bộ áo cưới đỏ, gương mặt tái nhợt,
đôi mắt sâu hắm nhìn Lan đầy chiếm hữu. Em là của anh, không ai có thể cướp em khỏi tay anh. Giọng Hoàng vọng lên trầm đục như đến từ cõi âm. Bất lực, Tùng hét lớn, buông cô ấy ra, rồi dùng hết sức giằng Lan khỏi bàn tay ma quái. Nhưng ngay lúc đó, Hoàng nhe răng cười, rồi kéo mạnh. Cơ thể Lan bị hút xuống hố sâu vừa nứt ra dưới mộ. Tùng gào lên, vội vã lao đến. Tay anh tóm được cổ tay Lan ngay khi đầu cô sắp chìm vào lòng đất. Nhưng từ bên dưới, đôi mắt Hoàng trừng trừng, bàn tay gầy guộc vẫn níu chặt lấy Lan, kéo cả hai xuống. Trong khoảnh khắc sinh tử, Tùng nhớ đến một thứ, bùa trấn yểm. Anh rút vội lá bùa mà thầy bói đã đưa ra, dán mạnh vào trán Hoàng. Một tiếng thét rợn người vang lên, gió gào thét và bóng Hoàng tan thành làn khói đen, rút sâu xuống lòng đất. Lan đổ sập vào người Tùng, hơi thở yếu ớt, hố sâu dưới mộ dần khép lại như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Nhưng ngay lúc đó, bức ảnh Hoàng trên bàn thờ trong nhà nứt vỡ hoàn toàn. Một giọng nói thì thầm trong gió. Chưa, xong, đâu. Sau đêm kinh hoàng ở nghĩa địa, Lan được đưa về nhà trong tình trạng kiệt sức. Dù đã thoát khỏi bàn tay ma quái của Hoàng, nhưng cô vẫn ngơ ngẩn, ánh mắt trống rỗng, như thể một phần hồn phách của cô vẫn còn mắc kẹt dưới lòng đất. Tùng lo lắng quan sát cô suốt đêm, nhưng mỗi khi nhắm mắt, Lan lại thì thầm những câu vô nghĩa, đôi lúc bật cười lạnh lẽo. Giọng cười đó không phải của cô. Sáng hôm sau, ông Phát vội mời thầy Pháp đến để làm lễ cắt duyên âm. Thầy đặt một bát nước phép trước mặt Lan, tay bắt ấn, miệng niệm chú. Ngay khi giọt nước đầu tiên nhỏ xuống trán cô, toàn thân Lan run bần bật, hai mắt trợn trừng. Đừng tách tôi ra khỏi nàng ấy. Một giọng nói trầm khàn phát ra từ miệng Lan, nhưng đó rõ ràng không phải là giọng của cô. Cùng lúc đó, tấm gương trong phòng bất ngờ rung lên dữ dội, rồi vỡ toang, từng mảnh kính rơi xuống đất, phản chiếu hình bóng của một người đàn ông mặc áo cưới đỏ, Hoàng. Thầy Pháp cau mày, lấy trong túi ra một lá bùa màu vàng, dán lên trán Lan. Nhưng ngay lúc ấy, Lan bật ngửa ra sau, hai mắt đỏ ngầu, miệng cười nhếch mép. Ta và nàng đã thành vợ chồng, không ai có thể chia cắt chúng ta. Cánh cửa phòng bật tung, một cơn gió lạnh buốt quét qua, khiến cả nhà rùng mình. Từ góc phòng, một bóng người lờ mờ xuất hiện, bước dần ra. Đó là Hoàng, nhưng không còn là người anh trai hiền lành mà Tùng từng biết. Gương mặt hắn nhợt nhạt, mắt đen sâu thẳm, đôi môi mấp máy như đang nói điều gì đó. Thầy Pháp không chần chừ, lập tức rút ra một thanh kiếm gỗ đào vung mạnh vào không khí. Một tiếng rít chói tai vang lên, Hoàng biến mất. Nhưng ngay khi mọi người tưởng đã yên ổn, Lan bỗng bật dậy, hai tay bóp chặt cổ mình, miệng thì thào, Hoàng, em theo anh, em theo anh. Tùng hoảng hốt giữ chặt cô lại, nhưng một lực vô hình mạnh khủng khiếp hất văng anh vào tường. Bàn tay Lan càng siết chặt cổ hơn, gương mặt dần tím tái. Không còn cách nào khác, thầy Pháp lấy ra một lọ nước bùa, hất thẳng vào người Lan. Đau đớn rồi ngất lịm. Cả căn phòng chìm vào sự im lặng chết chóc. Thầy Pháp thở dài, lau mồ hôi trên trán. Hoàng vẫn chưa chịu buông tha đâu. Nếu không làm lễ giải hoàn toàn, cô gái này sẽ bị hắn kéo xuống âm phủ. Nghe đến đây, cả nhà sợ tái mặt. Nhưng thầy Pháp chưa kịp nói hết câu thì ngoài cửa sổ, một giọng nói mơ hồ vang lên. Chưa xong đâu. Đêm đó, sau buổi lễ trấn yểm, Lan ngủ mê man. Cả nhà cuối cùng cũng được một chút yên tĩnh, nhưng Tùng không thể nào chợp mắt. Câu nói cuối cùng vọng lại từ ngoài cửa sổ, khiến anh cảm thấy bất an đến rợn người. Khoảng 3 giờ sáng, trong căn nhà im lặng đến mức chỉ còn tiếng gió rít khe khẽ ngoài sân. Tùng chợt nghe thấy tiếng bước chân trên hành lang. Anh ngồi bật dậy. Những bước chân chậm rãi, nhưng không có tiếng mở cửa. Tiếng bước chân cứ thế đến gần phòng Lan. Linh cảm có chuyện chẳng lành, Tùng lập tức cầm đèn pin, rón rén mở cửa bước ra. Hành lang tối om, nhưng có thứ gì đó không đúng. Cửa phòng Lan đang từ từ mở ra, nhưng không có ai đứng trước cửa. Lạnh sống lưng, Tùng nuốt khan, chiếu đèn vào trong. Lan không còn nằm trên giường. Anh hoảng hốt bước vào, nhưng ngay lúc đó, cánh cửa phòng đóng sầm lại sau lưng anh. Trong căn phòng tối mịt, một giọng nói quen thuộc vang lên sát bên tai. Tùng, anh không thể cướp cô ấy khỏi tôi đâu. Tùng giật mình quay lại, đèn pin trong tay vụt tắt. Một bàn tay lạnh lẽo bấu chặt vào vai anh. Hoàng! Tùng hét lên, dùng hết sức vùng ra. Nhưng ngay lúc đó, anh cảm thấy như có hàng trăm bàn tay vô hình túm lấy chân mình, kéo anh xuống. Dưới ánh sáng mờ nhạt, sàn nhà bỗng biến thành một hố sâu thăm thẳm. Bên dưới là hàng loạt cánh tay trắng bệch đang cua quào. Tùng rớt xuống, rơi mãi, rơi mãi. Tùng! Giọng Lan vang lên đầy hoảng loạn.
một ánh sáng chói lóa bùng lên. Tùng choàng tỉnh. Anh vẫn đang đứng trong phòng Lan nhưng trán đẫm mồ hôi, chân tay run rẩy. Vừa rồi là mơ hay là một thứ gì đó khác? Nhưng ngay lúc này, Tùng đông cứng trên sàn nhà, ngay đúng chỗ anh vừa đứng, có dấu bàn tay in sâu vào gỗ, như thể có ai đó vừa cố kéo anh xuống. Sáng hôm sau, thầy Pháp kiểm tra lại mọi thứ trong nhà, rồi nghiêm mặt nói, tôi đã nhầm. Cả nhà rùng mình. Không phải chỉ có Hoàng ám cô gái này, còn một linh hồn khác nữa, và nó còn mạnh hơn Hoàng rất nhiều. Tùng lạnh sống lưng. Linh hồn khác? Thầy Pháp gật đầu, giọng trầm xuống. Có một vong hồn khác muốn chiếm đoạt cô gái này. Một linh hồn từng bị bỏ rơi ngay trước ngày cưới, và hắn không phải là Hoàng. Cả căn nhà chìm vào im lặng ghê rợn. Cửa sổ bỗng bật tung, một giọng cười khàn đục vang lên từ bên ngoài. Đúng vậy, ta mới là người cần cô ấy. Đúng vậy, ta mới là người cần cô ấy. Tiếng nói khàn đục vừa dứt, một bóng người mặc áo cưới đỏ rực hiện ra giữa căn phòng, gương mặt trắng bệch, méo mó, đôi mắt đen sâu thẳm. Hắn không phải Hoàng. Lan bỗng mở mắt, ánh nhìn trống rỗng, miệng lẩm bẩm, ta phải đi với hắn. Cả căn nhà rung chuyển dữ dội. Thầy Pháp nhanh chóng rắc tro vàng, niệm chú, vẽ bùa trấn yểm quanh Lan. Nhưng hồn ma kia gào lên, lao thẳng vào cô, cố kéo cô đi. Không được. Thầy Pháp vung kiếm gỗ đào, chém mạnh vào bóng ma. Một tiếng rít chói tai vang lên. Hắn giãy giụa trong đau đớn, rồi tan biến trong làn khói lạnh. Lan ngã quỵ, tỉnh lại, nước mắt lăn dài, mọi thứ trở về im lặng đáng sợ. Sau đêm đó, gia đình lập đàn giải oan. Lan và Tùng rời khỏi vùng đất này, bỏ lại sau lưng một câu chuyện kinh hoàng không ai dám nhắc lại. Nhưng đôi khi trong đêm khuya, nếu ai đi ngang nghĩa cũ, họ vẫn nghe thấy tiếng ai đó thì thầm. Đừng bỏ rơi ta.